Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Trần Thến Review. Hôm nay, chúng ta sẽ theo chân Tăng Khôn trong một chuyến săn đầy bất ngờ. Ngay từ những giây đầu tiên, một sinh vật bí ẩn đã xuất hiện, chỉ nhìn qua thôi cũng đủ khiến nhiều người tò mò. Theo các bạn, đó là gà nhà hay gà rừng thực thụ? Bên cạnh anh vẫn là chú thỏ xám nhỏ đáng yêu, người bạn đồng hành đã cùng anh vượt qua đêm đầu tiên giữa rừng. Có lẽ chính sự hiện diện của nó đã tiếp thêm động lực cho Tăng Khôn. Khi trời vừa hửng sáng, anh lập tức bắt tay vào đặt bẫy, từng sợi dây đều được tự tay đan từ vỏ cây, mọi cơ cấu được bố trí vô cùng cẩn thận và khéo léo, chỉ cần con mồi chạm nhẹ, chiếc bẫy sẽ lập tức khóa chặt đôi chân của nó. Mọi công đoạn chuẩn bị đã hoàn tất, giờ là lúc tiến sâu hơn vào khu rừng để tìm dấu vết con mồi. Những bụi cây thưa dần mở ra một khoảng đất rộng, mặt đất xuất hiện nhiều dấu vết bị bới tung. Nhìn kỹ hơn một chút, Tăng Khôn nhanh chóng đưa ra phán đoán, đây chính là nơi gà rừng thường xuyên kiếm ăn, một địa điểm lý tưởng để bố trí bẫy săn. Anh tận dụng ngay những cành cây có sẵn trong rừng, từng cơ cấu kích hoạt được sắp xếp cực kỳ chính xác, chiếc thòng lọng cũng được che phủ vô cùng kín đáo. Chỉ cần con mồi bước vào khu vực này, khả năng thoát thân gần như bằng không. Tiếp theo là chiếc bẫy thứ hai, lần này anh chọn ngay mép của lối mòn tự nhiên trong rừng, một vị trí mà hầu hết động vật đều sẽ vô thức đi qua. Theo bản năng, chúng luôn ưu tiên lối đi thông thoáng nhất, đó cũng chính là điểm Tăng Khôn tận dụng để đặt bẫy. Chỉ cần con mồi xuất hiện, mọi thứ sẽ diễn ra đúng như kế hoạch anh đã tính toán. Những cành cây tiếp tục được dùng để che kín khoảng trống, một chiếc bẫy hoàn hảo đã chính thức được hoàn thành. Việc còn lại chỉ là kiên nhẫn chờ đợi. Tăng Khôn quay về căn nhà tre, chú thỏ nhỏ vẫn vô tư gặm thức ăn ngon lành, dường như nó chẳng hề biết chủ nhân đang vất vả ngoài kia. Tăng Khôn lặng lẽ ngồi xuống, rồi nhóm lại đống lửa để sưởi ấm cơ thể. Đúng lúc ấy, điều bất ngờ đã xảy ra. Khi anh còn đang lo bữa trưa chưa có gì, một cơ hội lại xuất hiện. Tăng Khôn lập tức nhặt một hòn đá, từ từ giơ tay và ngắm thật chuẩn xác, mắt không rời mục tiêu, chỉ chờ đúng thời điểm để ra tay. Trên cành cây phía đối diện, một chú chim vừa đậu xuống, viên đá được ném đi với độ chính xác đáng kinh ngạc, trúng mục tiêu ngay lập tức. Bữa ăn như thể tự nhiên rơi xuống trước mặt anh. Dù con chim không quá lớn, nhưng với Tăng Khôn lúc này, chừng đó cũng đủ lấp đầy chiếc bụng đói. 6 giờ trôi qua, khu rừng dần chìm vào ánh chiều tà. Đã đến lúc Tăng Khôn quay lại kiểm tra những chiếc bẫy đã đặt, thế nhưng vừa tiến đến, anh đã phát hiện điều gì đó rất khác thường phía trước. Tăng Khôn lập tức tăng tốc, chiếc bẫy đầu tiên đã được kích hoạt. Một con gà đã bị chiếc thòng lọng giữ chặt lấy một chân, nhưng ngay khi Tăng Khôn chuẩn bị tiếp cận, con gà bất ngờ tung cánh bay mạnh. May mắn thay chiếc bẫy vẫn giữ được con mồi, nếu không thì công sức cả ngày coi như đổ sông đổ biển. Anh nhanh chóng khống chế nó, giữ chặt phần gốc đôi cánh, bộ lông óng mượt cùng chiếc mỏ cong sắc nhọn hiện lên vô cùng nổi bật. Đặc biệt hơn là hai chiếc lông đuôi dài đầy ấn tượng. Vậy con mồi mà Tăng Khôn vừa bắt được, rốt cuộc là gà nhà hay gà rừng? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé. Con gà nặng hơn 2 cân một chút, bữa tối hôm nay chắc chắn sẽ vô cùng thịnh soạn. Tăng Khôn nhanh chóng trở về nơi trú ẩn để nhóm lửa. Lúc này con gà vẫn còn thoi thóp hơi thở cuối cùng, nó vẫn chưa hoàn toàn chết. Tăng Khôn kiên nhẫn chờ đợi trong im lặng, đến khi con gà ngừng cử động hẳn mới bắt đầu sơ chế. Anh chuẩn bị cho công đoạn chế biến tiếp theo. Toàn bộ con gà được đưa vào đống lửa, hơi nóng nhanh chóng bao phủ khắp cơ thể, giúp lớp lông được làm sạch dễ dàng hơn. Chỉ trong chốc lát, bộ lông đã được loại bỏ gần như hoàn toàn. Chỉ sau ít phút, toàn bộ lớp lông đã được làm sạch hoàn toàn. Con gà rừng có kích thước khá lớn, nếu nướng nguyên con trên lửa sẽ mất rất nhiều thời gian để chín đều. Vì vậy anh chọn cách nấu trong ống tre là lựa chọn hợp lý hơn. Tăng Khôn chọn một đoạn tre dày rồi khoét lỗ, sau đó mang ra suối rửa sạch cẩn thận. Thịt gà tươi được chặt thành từng miếng vừa ăn, tất cả đều được cho vào ống tre, đặt ngay trên bếp than hồng. Chỉ cần kiên nhẫn chờ khoảng 2 giờ, nồi gà rừng thơm ngon sẽ hoàn thành, sẵn sàng cho một bữa tối giữa núi rừng. Chỉ với đôi đũa và chiếc bát nhỏ bên ánh lửa bập bùng, trên gương mặt Tăng Khôn hiện rõ niềm vui sau một ngày đầy vất vả. Đêm nay chắc chắn sẽ là một bữa ăn no nê giữa khung cảnh yên bình của núi rừng hoang dã. Một ngày mới lại bắt đầu. Tăng Khôn nhanh chóng tiến sâu vào khu rừng. 3 chiếc bẫy nhỏ được đặt từ 2 ngày trước, giờ đã đến lúc đi kiểm tra thành quả. Vừa tới chiếc bẫy đầu tiên, anh đã phát hiện tín hiệu đáng mừng. Chiếc bẫy đã được kích hoạt, một con chuột rừng đã mắc bẫy, nó không còn khả năng chạy thoát. 2 chiếc bẫy còn lại cũng mang về thêm chiến lợi phẩm. Chỉ trong một lần kiểm tra, Tăng Khôn đã thu hoạch trọn vẹn 3 con mồi. Anh nhanh chóng làm sạch lông và loại bỏ toàn bộ nội tạng. Mọi thứ được sơ chế rất gọn gàng, sau đó đặt lên bếp than đỏ rực. Trong lúc chờ thức ăn chín, Tăng Khôn cũng không hề nghỉ ngơi. Anh tiếp tục chặt thêm những cây tre nhỏ, rồi tỉ mỉ chẻ chúng thành từng nan mảnh. Các nan tre được uốn và buộc thành một vòng tròn chắc chắn, đặt cố định xuống mặt đất. Tiếp tục dựng khung vòng bao quanh chiếc lồng. Mục đích của Tăng Khôn là tạo cho chú thỏ một không gian rộng rãi và thoải mái hơn. Những thanh tre được anh đan xen vào rất là khéo léo, giúp toàn bộ khung lồng trở nên vô cùng chắc chắn. Chỉ sau một lúc chế tác, một chiếc lồng tre tinh xảo đã hoàn thành. Anh còn phủ thêm những chiếc lá lớn lên phía trên để che mưa và chắn nắng cho chú thỏ nhỏ. Khi được thả vào bên trong, chú thỏ lập tức thong thả gặm những chiếc lá tươi non. Tuy nhiên, nhìn chiếc lồng này, có không ít người sẽ băn khoăn, liệu chú thỏ có thể tìm cách trốn ra ngoài hay không? Theo các bạn, chiếc lồng này đã đủ an toàn chưa? Hãy để lại bình luận nhé. Sau nhiều ngày gắn bó với căn nhà tre, Tăng Khôn quyết định bắt đầu chuyến cắm trại mới, tiếp tục hành trình khám phá khu rừng rộng lớn và tìm kiếm những nguồn thức ăn mới trên đường đi. Ngay trước mắt anh là một cây cổ thụ hàng trăm năm tuổi, bên trong thân cây đã mục rỗng từ rất lâu, chỉ cần gõ nhẹ, từng mảnh gỗ đã rơi xuống. Nhưng đây không đơn thuần là cây bị mục tự nhiên. Tăng Khôn nhanh chóng phát hiện dấu vết của một tổ côn trùng khổng lồ, khắp nơi đều chi chít những đường hầm lớn nhỏ, cho thấy nơi đây từng là một quần thể rất đông. Thế nhưng không ai biết vì sao chúng lại rời bỏ nơi này. Nếu không, Tăng Khôn đã có thêm một nguồn thực phẩm giàu dinh dưỡng. Không dừng lại ở đó,
Anh tiếp tục tiến sâu vào khu rừng, quan sát kỹ từng dây leo quấn quanh thân cây. Sau khi nếm thử, anh xác định loại quả này hoàn toàn có thể ăn được. Đây là một nguồn lương thực khá an toàn. Những quả nằm sâu dưới đất đang dần lộ ra, chúng chứa lượng tinh bột rất dồi dào. Tăng Khôn quyết định thu hoạch càng nhiều càng tốt. Sau đó anh leo lên cây, nơi có nhiều ánh nắng nhất. Những quả ở đây đã chín mọng và giàu dinh dưỡng hơn. Anh dùng hết sức rung mạnh cành cây, để những quả chín lần lượt rơi xuống đất. Sau đó cẩn thận thu gom từng quả, không bỏ sót bất kỳ quả nào. Chỉ trong chốc lát đã thu được một lượng khá lớn. Bên dòng suối trong vắt, anh rửa sạch toàn bộ số quả vừa hái, rồi cho tất cả vào ống tre để chuẩn bị chế biến. Ngọn lửa nhanh chóng bùng cháy giữa khoảng đất trống. Sau khoảng 30 phút hấp, hương thơm của những quả chín bắt đầu lan tỏa khắp khu rừng. Lớp vỏ trắng ngần bao lấy phần ruột mềm dẻo và bùi béo. Thành phẩm nhìn còn hấp dẫn hơn cả những củ khoai thông thường. Sau bữa ăn đơn giản, Tăng Khôn tiếp tục lên đường, nhưng trước tiên, anh không quên xử lý hoàn toàn đống lửa, để tránh nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra. Lấp đất là cách an toàn và hiệu quả nhất. Mang theo một khúc củi vẫn còn giữ lửa, Tăng Khôn phải tìm nơi trú chân trước khi trời tối. Anh không ngừng quan sát xung quanh, rồi bất ngờ phát hiện một hang đá tự nhiên ẩn mình sau những bụi cây rậm rạp. Có lẽ đây sẽ là nơi nghỉ chân lý tưởng trong đêm nay. Anh nhanh chóng gom những cành cây khô để nhóm lửa. Vấn đề chỗ ở tạm thời đã được giải quyết. Mục tiêu tiếp theo chính là tìm kiếm thức ăn. Khoảng thời gian trước khi trời tối không còn nhiều, Tăng Khôn lập tức chuẩn bị dây để làm bẫy. Anh phải tận dụng từng phút còn lại, bởi vị trí đặt bẫy chính là yếu tố quyết định thành công của chuyến đi săn. Mỗi bước đi đều cần được tính toán thật kỹ, và sự kiên nhẫn luôn là chìa khóa quan trọng nhất. Khi tiến đến một vách đá khuất trong bụi rậm, Tăng Khôn bất ngờ phát hiện nhiều chiếc lông rơi vương vãi trên mặt đất. Ngước nhìn lên bầu trời, Tăng Khôn nhanh chóng nhận ra, đêm nay rất có thể khu rừng sẽ đón một cơn mưa. Quan sát kỹ những khe đá xung quanh, anh phát hiện nhiều hốc đá ăn sâu vào bên trong. Mọi dấu hiệu đều cho thấy đây là nơi các loài động vật thường xuyên lui tới. Tăng Khôn lập tức đặt chiếc bẫy đầu tiên ngay cửa hang. Chỉ cần con mồi chui vào, cơ hội thoát thân gần như bằng không. Chiếc bẫy thứ hai được bố trí sát mép vách đá, những phiến đá nhô ra tạo thành một mái che tự nhiên. Đây cũng là lối đi quen thuộc của nhiều loài thú. Tiếp tục tìm kiếm, Tăng Khôn quan sát từng dấu vết trên mặt đất. Đến chiếc bẫy thứ ba, anh tìm được một vị trí còn lý tưởng hơn. Một hang đá rộng được tạo nên từ hai khối đá khổng lồ. Đây là nơi động vật thường trú mưa, đồng thời cũng là điểm chúng tìm kiếm thức ăn. Chiếc thòng lọng được bố trí bao trọn lối đi, để tăng tối đa khả năng bắt chúng con mồi. Đến với chiếc bẫy cuối cùng, Tăng Khôn phát hiện dấu vết của một con thỏ hoang. Lớp đất mới bị xới lên, chứng tỏ đây là một hang thỏ còn rất mới. Chiếc bẫy lập tức được đặt ngay trước cửa hang. Các khoảng trống xung quanh đều được ngụy trang bằng cành lá. Mọi công đoạn đã hoàn tất, giờ chỉ còn chờ đợi. Liệu sáng mai sẽ mang đến thành quả bất ngờ nào? Khi những tia nắng đầu tiên xuyên qua tán rừng, Tăng Khôn đã lập tức lên đường kiểm tra bẫy. Những giọt nước còn đọng trên lá đã chứng minh dự đoán của anh hoàn toàn chính xác. Một cơn mưa đã ghé qua khu rừng trong đêm. Ngay từ chiếc bẫy đầu tiên, một bất ngờ lớn đã xuất hiện. Một con thỏ rừng đang bị treo lơ lửng trên chiếc thòng lọng. Bộ lông của nó vẫn còn ướt đẫm nước mưa. Có lẽ nó đã tìm nơi trú ẩn trong đêm và vô tình sập bẫy. Tăng Khôn nhẹ nhàng gỡ con mồi xuống. Kích thước của nó khá ấn tượng, đủ để mang đến một bữa ăn chất lượng. Đặc biệt, đây còn là một con thỏ hoang sống hoàn toàn trong tự nhiên. Sau khi đặt lại chiếc bẫy, anh tiếp tục tiến đến khu vực hang đá tiếp theo, và điều bất ngờ lại tiếp tục xảy ra. Một con thỏ rừng khác cũng đã mắc bẫy. Kích thước của hai con gần như tương đương, đều là những chiến lợi phẩm vô cùng đáng giá. Có thể nói, chuyến cắm trại lần này đã khởi đầu thuận lợi ngoài mong đợi. Hai con thỏ chính là phần thưởng xứng đáng cho sự kiên nhẫn và kinh nghiệm của Tăng Khôn. Tiếp theo, anh bắt đầu chuẩn bị cho bữa ăn giữa núi rừng. Sau gần 2 giờ nướng trên bếp than, món ăn cuối cùng cũng hoàn thành. Thành quả, Tăng Khôn thưởng thức phần nội tạng giàu dinh dưỡng trước, tiếp đó là những miếng thịt thỏ vàng óng, thơm phức, từng thớ thịt mềm ngọt khiến ai xem cũng khó lòng cưỡng lại. Giữa khung cảnh núi rừng, bữa ăn ấy càng trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Nếu có thêm một chút gia vị, chắc hẳn hương vị sẽ còn tuyệt vời hơn nữa. Một ngày sinh tồn khép lại với nhiều thành quả ngoài mong đợi. Liệu ở hành trình tiếp theo, Tăng Khôn sẽ còn chinh phục những thử thách nào? Nếu yêu thích video, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trần Thiến Review và bật chuông để đồng hành cùng mình trong những chuyến phiêu lưu hấp dẫn tiếp theo nhé.